Có bao giờ, giữa dòng đời hối hả, giữa những lo toan cơm áo gạo tiền, bạn chợt thấy mình mệt nhoài và muốn dừng lại chỉ để hỏi một câu, rốt cuộc mình đang chạy đuổi theo điều gì? Chúng ta dành cả đời để xây dựng một cái tên, một sự nghiệp, một hình hài mà chúng ta tự hào gọi là tôi. Chúng ta vui khi cái tôi ấy được khen, đau đớn khi cái tôi ấy bị tổn thương và lo sợ tột cùng khi nghĩ đến ngày cái tôi ấy già đi hay biến mất. Giống như một người lữ hành gánh trên vai chiếc ba lô quá nặng, chúng ta cứ mãi miết đi mà quên mất rằng chính sức nặng của niềm tin vào một cái tôi cố định ấy là nguồn cơn của mọi sự mỏi mệt. Bạn thân mến, nếu hôm nay bạn đang cảm thấy lòng mình trĩu nặng hay tâm trí đang rối bời bởi những bất an không tên, mình mời bạn hãy cùng mình ngồi xuống đây. Hãy tạm gác lại những danh tính, những vai diễn bạn đang đóng ngoài kia. Đừng xem đây là một bài giảng đạo khô khan, mà hãy coi như một lời thủ thỉ của một người bạn tâm giao. Hơn 2.500 năm trước, có một bản kinh chỉ vỏn vẹn 260 chữ, nhưng lại được ví như một bản đồ kho báu dẫn lối cho tâm hồn thoát khỏi mê cung của khổ đau. Đó chính là Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Vì sao chỉ với chừng ấy con chữ lại có thể bao trùm cả vũ trụ? Vì sao những lời dạy từ ngàn xưa lại có sức mạnh xoa dịu những vết thương của con người hiện đại chúng ta? Hôm nay, chúng ta không học thêm kiến thức mới để làm đầy bộ não, mà chúng ta sẽ cùng nhau buông bớt để làm nhẹ trái tim. Hãy để những thanh âm của trí tuệ bát nhã thấm sâu vào lòng bạn như một cơn mưa lành tưới mát vùng đất khô cằn, để bạn nhận ra rằng sự tự tại thực sự chưa bao giờ nằm ở đâu xa. Nó luôn hiện hữu ngay trong chính hơi thở và nhịp đập của bạn ngay lúc này. Chúng ta bắt đầu hành trình trở về với chính mình, bạn nhé. Hơn 2.500 năm trước, có một vị hoàng tử tên là Tất Đạt Đa, cũng từng bị những câu hỏi như vậy dày vò. Trải qua 6 năm khổ hạnh, cuối cùng Ngài đã tìm ra câu trả lời tối hậu được cô đọng trong bản kinh chỉ vỏn vẹn 260 chữ Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Đây không phải là giáo điều xa lạ, mà là một bản hướng dẫn sử dụng đời sống để chúng ta tìm lại sự tự do nội tâm. Nếu những chia sẻ này vừa giúp bạn cảm thấy nhẹ lòng hơn một chút, hay chạm đến một góc nào đó trong tâm hồn bạn, hãy dành tặng mình một nút like nhé. Đó là sự khích lệ rất lớn để mình tiếp tục hành trình gieo mầm bình an này đến với nhiều người hơn. Để hiểu được sức mạnh của 260 chữ này, trước hết chúng ta hãy cùng nhau gỡ bỏ lớp vỏ bọc của ngôn ngữ. Tên gọi Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh nghe có vẻ xa xôi, nhưng thực chất nó chính là bản hướng dẫn sử dụng cuộc đời dành cho mỗi chúng ta. Bát Nhã không phải là sự thông minh tính toán, không phải là mưu mẹo để thành công ở đời. Đó là một loại trí tuệ sâu thẳm, giống như khi bạn đang chìm trong một cơn ác mộng kinh hoàng, bị rượt đuổi và sợ hãi tột cùng, rồi bỗng nhiên bạn tỉnh giấc. Khi tỉnh dậy, bạn nhận ra những con quái vật kia chưa bao giờ có thật, nỗi sợ cũng tan biến ngay lập tức. Bát Nhã chính là sự tỉnh thức ấy, cái nhìn thấu suốt vào bản chất của vạn vật để không còn bị chúng đánh lừa. Và khi có trí tuệ ấy, bạn sẽ thực hiện được hành trình Ba La Mật Đa, nghĩa là đến bờ bên kia. Bờ bên này là nơi chúng ta đang đứng, đầy rẫy lo âu, giận hờn, nuối tiếc và sợ hãi. Bờ bên kia là bến đỗ của sự bình an, tự tại và giải thoát. Bát Nhã chính là con thuyền, còn Ba La Mật Đa chính là hành động chèo lái con thuyền ấy vượt qua biển khổ của tâm trí. Tôi là ai giữa 5 dòng thác cuộc đời? Kinh văn bắt đầu bằng hình ảnh Bồ Tát Quán Tự Tại. Bạn hãy để ý cái tên này, quán là nhìn sâu bằng tâm, tự tại là tự do, không vướng mắc. Ngài đạt được sự tự tại ấy nhờ chiếu kiến ngũ uẩn giai không, soi thấy 5 uẩn đều là không. Hãy tưởng tượng cái tôi mà bạn vẫn nâng niu, chăm sóc hàng ngày, thực chất giống như một dòng sông được hợp thành từ 5 dòng thác cuộn chảy không ngừng. Dòng thác sắc thân thể là hình hài này, là xương thịt này. Chúng ta cứ ngỡ nó là vĩnh cửu, nhưng thực ra nó đang thay đổi trong từng sát na và đi theo từng hơi thở. Nó chỉ là sự vay mượn từ đất, nước, gió, lửa của đất mẹ. Dòng thác thọ, cảm thọ là những cơn sóng vui, buồn, sướng, khổ. Sáng nay bạn thấy vui vì một lời khen, chiều nay bạn thấy buồn vì một ánh mắt lạnh lùng. Cảm xúc đến rồi đi như mây bay,
vậy cái nào mới thực sự là bạn? Dòng thác tưởng, tri giác là những khái niệm, định kiến mà chúng ta gán ghép cho thế giới. Bạn nhìn một bông hồng và gọi đó là đẹp, nhìn một đống rác và gọi đó là xấu. Nhưng đẹp hay xấu chỉ nằm trong suy nghĩ của bạn, không phải bản chất của sự vật. Dòng thác hành, ý chí là những thói quen, những thôi thúc khiến bạn phải làm thế này, phải hành động thế kia. Dòng thác thức, nhận thức là cái màn hình chiếu sáng tất cả những trải nghiệm trên. Đức Phật dạy rằng cả 5 dòng thác này đều là không. Nhưng xin bạn đừng nhầm lẫn, không ở đây không phải là hư vô, không phải là không có gì cả. Không có nghĩa là không có một cái tôi độc lập và bất biến. Giống như một chiếc xe đạp, nếu bạn tháo tung bánh xe, tay lái, khung sườn, xích líp ra, thì cái xe đạp biến mất. Nó chỉ là sự tụ hội tạm thời của các linh kiện. Cái tôi của chúng ta cũng vậy. Khi thấu hiểu điều này, bạn sẽ thấy nhẹ lòng biết bao. Bạn không còn phải gồng mình để bảo vệ một cái tôi giả tạm, không còn đau khổ khi vẻ đẹp phai nhạt hay danh tiếng tiêu tan. Bởi vì ngay từ đầu, chúng vốn đã là một dòng chảy không ngừng nghỉ của nhân duyên. Sắc và không, điệu nhảy của sự sống. Câu nói nổi tiếng nhất, sắc chẳng khác không, không chẳng khác sắc, sắc chính là không, không chính là sắc, chính là chìa khóa để chúng ta sống bình thản giữa thế gian. Hãy nhìn vào một bông hoa rực rỡ kia là sắc hình tướng. Nhưng để có bông hoa ấy, cần có ánh nắng, cơn mưa, đất đai, người trồng và cả thời gian. Bông hoa không tự mình mà có, nó rỗng không về một bản thể độc lập, đó là sắc tức thị không. Ngược lại, chính cái không bao la ấy, sự hội tụ của muôn vàn nhân duyên lại cho phép bông hoa hiện ra rực rỡ, đó là không tức thị sắc. Hiểu được điều này, bạn sẽ không còn chối bỏ cuộc đời để đi tìm một sự bình yên viển vông nào đó. Bạn nhận ra rằng niết bàn không nằm ngoài những khổ đau của nhân gian. Ngay trong lúc bạn đang quét nhà, đang nấu cơm, hay thậm chí đang đối diện với một nỗi buồn, nếu bạn nhìn thấy tính duyên sinh, thấy mọi thứ đều đang trôi chảy và không có gì để nắm giữ, thì ngay khoảnh khắc đó, bạn đã chạm vào tính không. Trí tuệ này giúp chúng ta yêu thương mà không chiếm hữu, dấn thân mà không dính mắc. Bạn vẫn sống, vẫn làm việc, vẫn yêu thương hết mình, nhưng tâm hồn bạn giống như bầu trời rộng lớn, mây đen hay nắng vàng có thể đi qua, nhưng bầu trời vẫn luôn tự tại, không bị vấy bẩn. Buông bỏ để trở nên trọn vẹn. Đâm kinh đi xa hơn bằng cách phủ định tất cả, không mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, không khổ, tập, diệt, đạo, không trí cũng không đắc. Tại sao lại phủ định cả những lời dạy của chính Đức Phật? Đó là vì lòng từ bi vô hạn của Ngài. Ngài sợ chúng ta lại chấp vào Phật Pháp, lại biến giáo lý thành một chiếc lồng mới để nhốt mình vào. Bạn biết không, đôi khi chúng ta tu tập nhưng lại đầy lòng tự mãn. Tôi đã hiểu đạo hơn người khác, tôi đang chứng đắc. Đó chính là một cái tôi khác đang lớn dần lên. Tâm kinh quét sạch tất cả những ý niệm ấy. Khi bạn không còn thấy có một quả vị nào để đạt được, không còn một trí tuệ nào để sở hữu, thì chính lúc đó bạn mới thực sự đạt được tất cả. Giống như người leo núi, khi đã lên đến đỉnh, bạn phải buông bỏ cả cây gậy chống mới có thể giang tay đón gió đại ngàn. Khi tâm không còn quái ngại, vướng mắc, bạn sẽ không còn khủng bố, sợ hãi. Nỗi sợ lớn nhất của con người là sợ mất mát. Nhưng nếu bạn nhận ra không có gì thực sự là của mình, thì lấy gì để mất? Nếu bạn nhận ra cái chết chỉ là sự tan rã của năm uẩn để chuẩn bị cho một sự khởi đầu mới theo nhân duyên, thì lấy gì để sợ? Viễn ly điên đảo mộng tưởng, xa rời những giấc mơ đảo điên, chúng ta mới thực sự tỉnh thức. Chúng ta không còn đuổi theo những ảo ảnh hạnh phúc giả tạm để rồi thất vọng. Chúng ta tìm thấy một sự bình yên tĩnh lặng, vững chãi ngay giữa lòng những biến động. Tiếng gọi của sự vượt thoát. Cuối cùng, tất cả trí tuệ ấy được cô đọng lại trong một lời nhắn nhủ, một câu thần chú tràn đầy năng lượng: Yết đế, ba la tăng yết đế, bồ đề tát bà ha. Nó đơn giản là đi đi, cùng nhau đi tới bờ bên kia, nơi ánh sáng của sự tỉnh thức tỏa rạng. Đây không phải là lời cầu nguyện gửi tới một vị thần linh nào đó. Đây là tiếng gọi từ sâu thẳm bên trong bạn. Nó nhắc nhở rằng đừng dừng lại ở sự hiểu biết trên trang giấy,
Hãy mang trí tuệ này vào từng bữa ăn, từng giấc ngủ, từng cuộc trò chuyện. Khi bạn giận một ai đó, hãy niệm yết đế để cơn giận ấy trôi đi, vì nó cũng chỉ là một cảm thọ trống rỗng. Khi bạn lo lắng về tương lai, hãy niệm yết đế để quay về với hiện tại, nơi duy nhất sự sống đang diễn ra. Hành trình của tâm kinh là hành trình của sự tự do tuyệt đối. Một sự tự do không phải có được nhờ thay đổi thế giới bên ngoài, mà nhờ chuyển hóa cái nhìn từ bên trong. Bạn thân mến, sau khi đi qua những dòng sông của cảm thọ và trí tuệ, có lẽ giờ đây bạn đang cảm thấy tâm mình nhẹ lại một chút, phải không? Bát Nhã Tâm Kinh không bắt chúng ta phải từ bỏ cuộc đời, cũng không bắt chúng ta phải trở thành một ai đó phi thường. Bản kinh ấy chỉ đơn giản là một lời nhắc nhở dịu dàng rằng bạn vốn dĩ đã trọn vẹn rồi. Tất cả những lo âu, những vết thương lòng hay những gánh nặng mà bạn đang mang, chúng thực chất chỉ là những đám mây tản mát bay ngang qua bầu trời tâm thức của bạn. Đám mây có thể đen kịt, có thể vây kín tầm nhìn, nhưng chúng không bao giờ có thể làm tổn thương được bầu trời xanh thẳm phía sau. Khi bạn hiểu rằng ngũ uẩn giai không, bạn sẽ nhận ra mình không cần phải gồng mình để nắm giữ bất cứ điều gì. Hãy cứ để cuộc đời trôi chảy qua bạn như gió qua kẽ lá. Hãy cứ yêu, cứ làm việc, cứ cống hiến bằng tất cả trái tim, nhưng đừng quên để lại một khoảng trống cho sự tự tại. Nếu hôm nay bạn đang gặp khó khăn, hãy tự nhủ với lòng mình, chuyện này rồi cũng sẽ qua, vì bản chất của nó là sự biến đổi. Nếu bạn đang thành công, hãy mỉm cười và biết ơn, nhưng đừng để nó trói buộc đôi chân bạn. Hành trình đến bờ bên kia không phải là đi đâu xa, mà là trở về ngay tại đây, ngay lúc này. Bờ bên kia chính là khoảnh khắc bạn buông xuống được sự phán xét, buông xuống những kỳ vọng khắt khe với chính mình, để sống một cuộc đời giản đơn và chân thật. Trước khi khép lại video này, mình mời bạn hãy cùng mình hít một hơi thật sâu, mỉm cười với chính trái tim mình. Bạn là một phần của vũ trụ bao la này, bạn đẹp đẽ và tự do như chính tính không mà chúng ta vừa chia sẻ. Yết đế, Ba La Yết Đế, đi đi bạn nhé. Hãy can đảm bước ra khỏi những định kiến cũ kỹ, những nỗi sợ mơ hồ, để sống một cuộc đời nở hoa giữa lòng nhân thế. Cảm ơn bạn đã lắng nghe, đã thấu cảm và đã cùng mình đi hết hành trình của trí tuệ và tình thương. Chúc bạn một đời bình an, tâm không vướng mắc và luôn tìm thấy nụ cười giữa những biến động của cuộc đời. Bạn thân mến, an lạc và tự do chưa bao giờ rời xa bạn, chúng luôn ở ngay trong chính trái tim này. Hãy để tâm kinh như cơn mưa rột rửa bụi bặm vô minh, để trái tim bạn trở lại trong trẻo và rộng mở như bầu trời. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý giá để cùng mình đi hết hành trình của tâm kinh hôm nay. Nếu bạn không muốn bỏ lỡ những câu chuyện về tâm thức và cách sống tỉnh thức tiếp theo, hãy nhấn đăng ký, subscribe và bật chuông thông báo nhé. Và nếu bạn biết ai đó cũng đang cần một lời an ủi, hãy chia sẻ video này cho họ. Lan tỏa trí tuệ cũng là một cách chúng ta cùng nhau bước đến bờ bên kia của sự an lạc. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình tới.